Xin chào tất cả các bạn. Hôm nay mình muốn chia sẻ với các bạn thêm một món bánh nữa, đó là bánh rán mặn. Rồi đây là bánh rán mặn. Mình đã cắt ra được như thế này. Phần nhân mình cho cũng hơi ít ha. Các bạn có thể là cho nhiều hơn của mình. Đây, lớp ngoài vàng. Lớp ngoài thì nó giòn, bên trong thì nó dẻo. Cái phần nhân rất là ngon, giữ được cái vị ngọt của những cái nguyên liệu mà cái phần nhân mình đã xào. Và để thực hiện món bánh này, các bạn sẽ chuẩn bị cho mình các nguyên liệu bao gồm ở đây là 300g bột nếp, còn đây là 70g bột gạo. Tiếp theo các bạn chuẩn bị cho mình ở đây là 100g thịt heo xay, vài củ hành tím, một củ sắn nhỏ hay còn gọi là củ đậu, nửa củ cà rốt, nửa củ hành tây và một củ khoai tây mình đã luộc chín khoảng 100g. Cuối cùng các bạn sẽ chuẩn bị cho mình ở đây là 5g nấm mèo mình đã ngâm vào trong nước để cho nó nở ra. Một chút nữa thì mình sẽ vớt ra để ráo và băm nhuyễn. Rồi đây là bún tàu, là một cuộn nhỏ. Đây, một cuộn nó như thế này ha các bạn. Mình đã ngâm vào trong nước để cho nó nở ra, nó mềm ra. Rồi các gia vị nêm nếm cần thiết như là hạt nêm, đường và nước mắm. Rồi bây giờ chúng ta sẽ cùng bắt tay vào thực hiện món bánh rán mặn này nhé. Rồi khoai tây mình đã bóc vỏ, hành tím băm nhuyễn, nấm mèo băm nhuyễn, rồi bún tàu cũng băm nhuyễn luôn. Cà rốt, hành tây và củ sắn cũng đã được băm nhuyễn như thế này. Đây là phần nhân. Tiếp đến các bạn chuẩn bị cho mình một cái tô lớn như thế này để chúng ta đi nhồi bột. Cho hết 300g bột nếp vào tô, 70g bột gạo. Sau đó thì các bạn sẽ cho nước ấm vào để mà mình trộn bột ha. Các bạn cho từ từ vào đến khi nào bột nó trở thành một cái khối dẻo mịn thì các bạn sẽ ngưng lại. Cho nên là cái lượng nước cho vào mình sẽ không có nói chính xác là bao nhiêu nha. Rồi sau khi các bạn cho nước vào và các bạn nhồi bột nó thành một cái khối dẻo mịn như thế này, bây giờ các bạn sẽ cho luôn một củ khoai tây mình đã luộc chín. Các bạn cho vào để mà mình nhồi chung với bột luôn. Cách này sẽ giúp cho bột của mình nó có cái độ dai nè, nhưng mà nó cũng giòn, cũng như là màu nó rất là đẹp. Mình trộn chung với bột luôn nha. Các bạn có thể là tán nhuyễn trước cái phần khoai tây này. Rồi đây ha các bạn, sau khi mình đã cho khoai tây vào, mình cho bột ra một cái thau lớn như thế này để mình nhồi cho nó dễ. Đó, các bạn ấn bột như thế này. Các bạn trộn đều bột đến khi nào mà bột nó không có còn dính vào tay nữa thì bột của mình đạt nha. Trong trường hợp mà các bạn cho khoai tây vào, các bạn nhồi chung với bột, nếu như bột nó bị nhão thì các bạn sẽ áo thêm bột nếp. Còn nếu như bột nó quá khô thì các bạn sẽ châm thêm một tí nước ấm nữa. Rồi mình thấy như thế này là được rồi đó các bạn. Mình cầm lên nó không còn bị dính tay nữa. Rồi được rồi. Bây giờ thì để cho bột nghỉ trong khoảng thời gian là 30 phút. Mình sẽ bọc thực phẩm lại. Trong thời gian chờ cho bột nghỉ thì mình sẽ đi chuẩn bị cái phần nhân. Khi dầu đã nóng, các bạn sẽ cho hành tím băm vào, mình phi cho nó thơm. Hành tím bắt đầu thơm, các bạn sẽ cho hết hành tím băm vào. Cho hành tây vào khoảng được 1 phút, các bạn cho thịt heo xay vào. Thịt heo đã săn lại, bây giờ chúng ta sẽ nêm nếm. Cho vào đây nửa muỗng canh đường, 1 muỗng cà phê hạt nêm, cho vào đây 1 muỗng canh nước mắm. Xào thịt được 5 phút, bây giờ các bạn sẽ cho cà rốt vào. Sau khi đã cho cà rốt vào, các bạn xào được khoảng 2 phút. Bây giờ cho nấm mèo vào. Chúng ta cũng đảo 2 phút.
Cho nấm mèo vào được 2 phút, bây giờ cho củ sắn. Củ sắn thì mình có thể ăn sống được, cho nên là mình cho vào, mình không có cần phải đảo quá lâu. Rồi cho bún tàu vào luôn. Giờ mình đảo sơ qua là mình tắt bếp nha. Rồi sau khi tắt bếp, các bạn sẽ rắc lên đây một ít tiêu xay. Như vậy là chúng ta đã xong cái phần nhân. Mình chờ cho nó nguội bớt. Tiếp theo chúng ta sẽ đi chuẩn bị nước chấm để ăn kèm với bánh tráng mặn. Rồi để làm nước chấm, ở đây mình có chuẩn bị nửa củ su hào, rồi nửa củ cà rốt. Rồi đây là su hào cũng như là cà rốt. Mình đã gọt vỏ và mình bào mỏng ra như thế này ha các bạn. Các bạn có thể là cắt nhỏ hoặc là tỉa hoa cũng được. Rồi cho hết su hào và cà rốt vào trong một cái tô. Cho vào đây 1 muỗng cà phê muối, 2 muỗng cà phê đường. Tiếp theo sẽ là 1 muỗng canh giấm. Rồi bây giờ các bạn sẽ trộn đều lên và để riêng sang một bên. Tiếp đến các bạn chuẩn bị cho mình một cái chén như thế này để chúng ta đi pha nước mắm. Mình sẽ cho vào đây 1 muỗng canh đường không quá vung. Cho vào đây 2 muỗng canh nước mắm ngon. Mình sử dụng là nước mắm là có độ đạm là từ 40 trở lên nha. Tiếp theo các bạn cho vào đây 6 muỗng canh nước lọc. 1. Và bây giờ sẽ khuấy cho đường nó tan. Thích ăn cay thì các bạn có thể là cho thêm ớt nha. Tiếp đến các bạn sẽ bắt lên bếp cho mình một chảo dầu như thế này. Các bạn cho đầu đũa vào và thấy là dầu bắt đầu nó sôi lên như thế này, các bạn chỉnh về mức lửa nhỏ vừa. Chiên bánh rán thì các bạn không nên là chiên ở mức lửa lớn quá nha. Lớn quá thì bánh nó cũng sẽ bị nổ. Mình chiên ở mức lửa nhỏ vừa. Đó, khi mình cho vào mình thấy là nó sôi lăn tăn như thế này là được ha. Mới cho vào thì các bạn nhớ là mình để mình cách ra một tí, đừng để nó gần quá nó sẽ bị dính. Bởi vì mình sử dụng bột nếp mà. Đây các bạn chiên ở cái mức lửa nhỏ vừa như thế này. Dầu nó sôi lăn tăn như thế này ha. Sôi nhẹ như thế này thì các bạn yên tâm là bánh của mình khi chiên nó sẽ không có bị nổ, không bị văng. Thì có 2 lưu ý mà để món bánh tráng mặn của mình, hoặc là ở clip trước mình cũng có làm món bánh cam đó. Thì bạn nào mà thắc mắc tại sao bánh mình chiên nó bị nổ, thì thứ nhất đó là các bạn gói bánh. Các bạn gói bánh còn quá nhiều cái bọt khí ở bên trong. Bánh của mình gói nó không có được chắc tay thì khi mình chiên nó cũng bị nổ, bị văng. Hoặc là khi các bạn chiên các bạn để mức lửa lớn quá, dầu nó sôi mạnh quá thì bánh nó cũng sẽ bị văng, bị nổ nha. Rồi lúc này các bạn thấy ha, là bánh của mình nó đã vàng được như thế này. Nhưng mà để cho bánh của mình nó vàng giòn như ý mình mong muốn thì bây giờ các bạn sẽ tăng lên cái mức lửa lớn để mà rút dầu, bánh nó sẽ không có bị động dầu. Bên cạnh đó thì các bạn cũng nên chuẩn bị trước một cái rây hoặc là giấy thấm dầu nha, để mình cho bánh ra. Đó, các bạn thấy không, bánh của mình là chiên nè, không bị nổ, không bị văng nha, rất là vàng. Và mình gõ và mình cũng biết là bánh nó rất là giòn. Do là hôm nay mình có cho thêm khoai tây đó các bạn. Rồi lúc này bánh đã rất là vàng giòn rồi. Bây giờ các bạn sẽ rắc ra ngoài một cái rây nha. Wow, bánh rất là ngon luôn các bạn. Rồi ở đợt bánh thứ hai, nếu như các bạn muốn chiên thì các bạn phải chỉnh về mức lửa nhỏ nhất, cho dầu nó nguội bớt, nó giảm nhiệt độ xuống rồi các bạn mới cho bánh vào nha, tránh cho bánh nó bị nổ đó các bạn. Lúc này dầu nó vẫn còn nóng lắm. Cứ như vậy mà các bạn sẽ chiên hết những cái bánh còn lại. Rồi ở đây mình có chuẩn bị một đĩa rau như thế này. Bây giờ thì mình sẽ cho bánh ra ha. Bánh rất là ngon luôn các bạn, vàng giòn. Đó, ngon chưa? Cái nào như cái nấy luôn. Rồi đây là chén nước chấm của chúng ta. Khi nào ăn thì các bạn sẽ cho chua chua vào. Rồi đây là món bánh tráng mặn của chúng ta. Một món bánh rất là ngon và hấp dẫn. Món này thì các bạn sẽ ăn kèm với các loại rau sống cũng như là nước mắm nè các bạn. Mình có cho thêm đồ chua ha. Rồi
Các bạn nếu các bạn cảm thấy ngon, hấp dẫn thì đừng quên cho mình một like và đăng ký kênh để ủng hộ cho mình, cũng như là động viên mình cho ra nhiều clip hay hơn, nhiều món bánh, nhiều món ăn ngon hơn nữa. Rồi, các bạn có thể là comment cho mình biết cảm nhận của các bạn nha, bằng cách là comment trực tiếp vào bên dưới. Một lần nữa chúc các bạn thành công và ngon miệng. Hẹn gặp lại các bạn vào những clip tiếp theo. Bye bye!